Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Chúng ta biết rằng ngày nay có không ít những môn thể thao, những giải thi đấu hấp dẫn được tổ chức một cách hoành tráng. Thì bên cạnh đó cũng không thiếu những cuộc thi kỳ lạ mà chúng ta khó có thể tưởng tượng rằng chúng lại tồn tại. Bạn đã bao giờ nghe nói đến thi kéo tai, cõng vợ, thậm chí là thi đánh rắm? Các thí sinh sẽ thi nhau đánh rắm và ban giám khảo sẽ ngửi để chấm điểm. Nghe cái tên thôi là đã biết nó bá đạo rồi đúng không? Thực tế trên thế giới vẫn còn vô vàn những cuộc thi kỳ lạ đang cho bạn khám phá trong video hôm nay. Nếu bạn đang rất muốn biết những cuộc thi đó trông như thế nào thì bây giờ chúng ta hãy đến với 9 cuộc thi được cho là kỳ dị nhất thế giới mà người Việt không dám tham gia, để xem liệu bạn có dám góp vui trong các cuộc thi này hay không nhé. 9. Cuộc thi đồng đội. Ban đầu nhìn những hình ảnh này, mình đã nghĩ ngay đến trò chơi rồng rắn lên mây của bọn trẻ ở nước ta. Cũng tầm lại một đường dài và đối mặt với người chơi sắm vai thầy thuốc. Còn ở đây, họ phải đối mặt với con bò và nguy cơ tấn công đầy nguy hiểm từ cặp sừng khủng của nó. Đúng là một cuộc thi phối hợp đồng đội độc nhất thế giới. Và cuộc thi này được khuyến cáo là không dành cho những người yếu tim đâu nhé. Hai đội thi được xếp thành hàng và tranh thủ những lúc sơ hở của con bò thì nhanh chóng di chuyển về trước để hoàn thành quãng đường quy định. Với sự kết hợp ăn ý giữa các thành viên trong đội chơi, con bò đã không có đất để diễn luôn thế mới đau chứ. Xem xong cuộc thi này, mình mới biết được ý nghĩa cụm từ ngu ngơ như bò đeo nơ là sao đấy các bạn. Nhìn con bò bị cả hai đội tròn cho ngớ cả ra thì nghĩ cũng tội, mà thôi cũng kệ, dù sao đây cũng là cuộc thi mà. 8. Thi bơi lạ nhất lịch sử. Ngoài những cuộc thi bơi thông thường, đến Nga bạn sẽ được tận mắt chứng kiến cuộc thi bơi kỳ lạ nhất trong lịch sử thế giới. Nói gì là sau tiếng còi bắt đầu, thay vì nhảy xuống nước bơi như bao kỳ thi khác, thí sinh sẽ quay lại uống hết một chai vodka rồi mới bắt đầu cuộc thi bơi. Như các bạn thấy đấy, những người đàn ông này đang cố gắng uống cho hết chai vodka, loại rượu truyền thống của người Nga. Và khi hết rượu thì bạn cũng đã trở thành con ma men, còn bơi với lội cá nổi gì. Có người say đến nỗi nằm ngủ ngay luôn bên bờ hồ. Có người xuống hồ rồi thì cũng không biết bơi hướng nào để về đích. Chính vì vậy mà theo thể lệ cuộc thi, người thắng cuộc sẽ là người bơi được cuối cùng, chứ không phải là bơi về đích như các cuộc thi chúng ta thường hay thấy. Giờ thì các bạn nói xem, nếu cuộc thi này được tổ chức ở Việt Nam, các bạn có dám tham gia tranh tài hay không? Bảy. Thi kéo tai. Vâng, bạn hoàn toàn không nghe lầm đâu. Cuộc thi kéo tai là một trong những phần thi của Thế vận hội Eskimo, Ấn Độ, nhằm mục đích tăng cường sức chịu đựng, đồng thời vinh danh khả năng đặc biệt của người dân Eskimo. Về hình thức, chơi nó có phần na ná với trò kéo co của Việt Nam, nhưng thay vì chơi kéo co, bạn phải dùng tay và có sự tham gia của đông người. Còn ở cuộc thi này, như tên gọi của nó là dùng lỗ tai để kéo, và chỉ có mình bạn thi thố mà thôi. Khi thi, hai người chơi sẽ đối diện với nhau và trao nhau ánh mắt tình thương mến thương với 3 phần tự tin, 7 phần thù địch. Một sợi dây có độ dài 60 cm sẽ được mắc vào tai của cả hai người chơi theo cùng một bên trái hoặc phải tùy chọn. Sau đó, cả hai sẽ dùng hết lực để kéo sợi dây về phía mình cho tới khi không thể chịu đựng được nữa. Người rời bỏ cuộc thi trước sẽ là người thua cuộc. Tuy nhiên, xoay quanh cuộc thi này cũng có không ít tai nạn nghề nghiệp như chảy máu, rách tai, nên vì tính chất an toàn cho người chơi, người ta đã loại bỏ cuộc thi ra khỏi Thế vận hội. 6. Cuộc thi cõng vợ. Người ta thường nói, đã yêu thì mấy núi cũng treo, mấy sông cũng lội, mấy đèo cũng qua. Và cuộc thi này ra đời là để chứng minh real love là có thật chứ không phải nói miệng, đồng thời là để đàn ông Phần Lan chứng tỏ rằng họ là những người yêu vợ nhất thế giới. Đến nay, môn cõng vợ đã vượt ra khỏi biên giới Phần Lan và trở nên phổ biến ở nhiều quốc gia. Để tham gia cuộc thi, các chị em phải trên 17 tuổi và có cân nặng trên 49 kg. Nếu không phải là vợ chồng mà muốn thi, các bạn nữ có thể tình nguyện làm vợ hờ của những anh chàng độc thân vui tính để tham gia cuộc thi. Các đội chơi sẽ phải vượt qua một chặng đường dài 253,5 m với các chướng ngại vật như hàng rào gỗ cao gần 1 m, một cái ao nhỏ đầy bùn đất và một ụ cát. Cặp đôi nào về đích nhanh nhất sẽ giành chức vô địch. Và tất nhiên, trong quá trình vượt qua thử thách cũng có vô vàn những tình huống bi hài như sự vụng về của các anh chồng, khiến cho các nóc nhà cũng phải muốn bung nóc. Các bạn nam nào tự tin là mình đàn ông đích thực thì hãy đăng ký tham gia cuộc thi cõng vợ này nhé. 5. Chessboxing. Ai bảo mấy anh vai u thịt bắp thường tỷ lệ nghịch với độ to của não?
Nếu bạn vẫn còn giữ những suy nghĩ cổ hủ như vậy, xin mời tới ngay cuộc thi Chess Boxing để biết thế nào là công, thủ toàn diện. Bình thường chúng ta vẫn thường nghĩ cờ vua và quyền Anh là hai môn thể thao hoàn toàn trái ngược, và có phóng cả quả tên lửa của Triều Tiên cũng chẳng có liên quan tới nhau được. Thế nhưng bạn hãy thử tưởng tượng xem, một ngày nào đó sẽ chứng kiến Mike Tyson ngồi tĩnh lặng đánh cờ, hay một Carson máu lửa với những cú đấm thép, rất quái lạ đúng không nào? Để vượt qua 12 vòng cờ và đấm bóp xen kẽ để giành chiến thắng, bạn cần phải phối hợp nhuần nhuyễn giữa não và cơ thể, chứ không phải ngồi đợi chờ may rủi. Người chơi có thể giành chiến thắng bằng cách knock out, chiếu tướng, câu giờ hoặc để đối thủ tự xin thua. 4. Cuộc thi oẳn tù tì. Bạn nào đã từng chơi trò chơi oẳn tù tì thì hãy comment cho mình biết trong phần bình luận nhé. Nếu đã từng chơi, chắc chắn các bạn đã có một tuổi thơ rất dữ dội. Oẳn tù tì hay còn gọi là kéo búa bao là trò chơi quen thuộc của những đứa trẻ ở nước ta. Vốn chỉ là thú vui, quyết định thắng thua một cách công bằng của trẻ em. Thế nhưng tại Mỹ, nó đã được nâng cấp lên một tầm cao mới khi có hẳn một giải đấu oẳn tù tì để anh em khắp nơi có thể sát phạt nhau. Điều thú vị ở cuộc thi này là nó không gây hại cho bạn về mặt thể chất, mà bạn còn được nâng cao năng lực tinh thần và hoạt động cơ bắp. Điều đặc biệt nhất, nếu bạn là nhà vô địch, bạn sẽ có cơ hội giành được 50.000 đô la Mỹ, tương đương 1 tỷ đồng. Bạn nào là cao thủ oẳn tù tì thì đăng ký tham gia ngay và liền để có cơ hội mang tiền về cho mẹ nhé. 3. Thi vỗ mông. Không chỉ có mỗi cuộc thi tát vào mặt được cho là kỳ lạ nhất thế giới, ở Nga còn có cuộc thi ngoài sức tưởng tượng của bạn dành cho nữ, đó là cuộc thi tát mông, được dành cho những cô nàng đam mê tập gym. Và tất nhiên, khán giả phần đông sẽ là các đấng mày râu đến cổ vũ. Luật chơi khá đơn giản, hai cô nàng thay phiên nhau dùng tay tát mạnh vào mông đối thủ. Vui thì cũng có vui, mà đau thì cũng chẳng kém đâu nhé. Người chiến thắng là người đầu tiên khiến đối thủ mất thăng bằng, hoặc vì quá đau mà chấp nhận thua cuộc. Nói thật chứ, cuộc thi vỗ mông này không khuyến khích đối với những bạn đam mê phẫu thuật thẩm mỹ nhé. Vì biết đâu vỗ một phát bay luôn tấm silicone độn mông thì chắc phải gọi SOS gấp. Nếu được tổ chức ở Việt Nam thì các bạn nữ của chúng ta có đăng ký dự thi không nào? Hãy comment câu trả lời của bạn cho mình biết trong phần bình luận nhé. 2. Đá bóng bằng xe đạp. Mặc dù đã ra đời hơn một thế kỷ, nhưng đây vẫn được xem là môn thể thao kỳ quặc, đặc biệt tại Mỹ. Môn thể thao này có tên là cycleball. Đơn giản đó là việc kết hợp giữa đạp xe và bóng đá. Tuy nhiên việc dùng xe đạp để dẫn bóng thì không hề dễ dàng như các chúng mình dùng chân đâu. Cycleball được khai sinh ở Đức vào năm 1983, sau đó lan rộng ra các quốc gia khác như Nhật Bản và Mỹ. Khi thi đấu, mỗi đội có 2 cầu thủ, trận đấu có 2 hiệp và mỗi hiệp kéo dài 7 phút. Trong suốt trận đấu, cầu thủ không được phép chạm chân xuống đất, nếu không sẽ bị xử một quả phạt đền. Cầu thủ cũng có thể sử dụng tay để ngăn bóng vào khung thành. Những chiếc xe đạp được sử dụng trong cycleball được thiết kế rất đặc biệt, có thể chạy lùi được và nó đòi hỏi bạn phải có rất nhiều kỹ năng mới có thể vừa giữ thăng bằng khi đạp xe và vừa chơi bóng cùng một lúc đấy. 1. Thi đánh rắm. Nghe cái tên cuộc thi là kỳ quái và sự mùi khó ngửi rồi đúng không các bạn? Việc xì hơi vốn là bản năng của con người, thế nhưng việc xì hơi mang mùi hôi thối, khó ngửi, vì vậy mọi người luôn cảm thấy không thoải mái khi xì hơi ở trong không gian công cộng. Vậy mà tại Surat, bang Gujarat, Ấn Độ đã diễn ra một cuộc thi cực dị có tên là What the Fuck. Nội dung của cuộc thi là các thí sinh tham dự phải đánh rắm trước mặt mọi người. Nếu bạn có thể xì hơi tiếng lớn nhất, âm thanh dễ nghe nhất, kéo dài lâu nhất, bạn sẽ giành được chiến thắng. Mình nghĩ cuộc thi này nên tổ chức ngoài trời, chứ trong phòng kiến chắc có mà chết ngộp cả đám các bạn à. Được biết khi phát động có tới 60 người đăng ký tham gia cuộc thi, nhưng đến hôm tổ chức chỉ có 20 người đến tham dự và chỉ có 3 người dám lên sân khấu. Tuy nhiên, dưới áp lực của môi trường thi thố, cuối cùng cả 3 người đều không thể xì hơi theo kế hoạch và cho đến nay vị trí quán quân của cuộc thi vẫn chưa được tìm thấy. Đấy, khó quá thì ai chơi nổi. Và bạn nào mà có nội công thâm hậu thì hãy tham gia thử nhé. Sau khi xem video, cuộc thi nào làm bạn ấn tượng nhất thì đừng quên chia sẻ với mọi người trong phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.